Xin chào các bạn, mình là Thùy Dương. Hiện tại mình đang làm tại công ty 86 Lê Trọng Tấn. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn làm món trà dâu chanh leo của hệ thống mình. Đồ uống này thì bao gồm các nguyên liệu đó là siro dâu, mứt chanh leo, đề co bằng chanh leo và cam. Ngay bây giờ mình sẽ hướng dẫn các bạn thực hiện món đồ uống này.